Đây là một cảnh tượng cảm động xảy ra trong tự nhiên. Một cặp vợ chồng chó hoang đã tái hiện lại được hình dáng nên có của tình yêu. Chó hoang chồng nhường thức ăn duy nhất trong bát cho vợ. Nhưng bản thân nó cũng đã 2 ngày không được ăn uống gì rồi. Một ông chú nói với chúng tôi, 2 con chó đã sống ở nghĩa trang này được 2 tháng rồi. Chúng thường tìm kiếm thức ăn ở gần đó. Khi chúng tôi tìm thấy, cả 2 chú chó đều đang bị thương. Cổ của một con bị vòng cổ siết chặt. Chiếc vòng này nó mang theo từ khi còn nhỏ. Bây giờ đã ăn cả vào thịt rồi. Còn chó còn lại thì đi khập khiễng. Chắc cũng là do con người gây ra. Mặc dù chúng phải chịu đau đớn mỗi ngày, nhưng chúng chưa từng từ bỏ hy vọng và sự lạc quan trong cuộc sống. Mặc dù cuộc sống của chúng không có bữa no, nhưng không phải tự do tự tại cũng là một loại hạnh phúc đó sao? Chúng quấn quýt bên nhau, chăm sóc cho nhau. Vì vết thương trên cổ con chó đã bị nhiễm trùng, nên nó cứ gãi mãi để bớt khó chịu. Lúc này con chó còn lại sẽ xuất hiện, giúp nó liếm vết thương. Một người dân gần đó bị cảm động bởi tình cảm chân thành của chúng, nên thường xuyên mang thức ăn đến cho chúng. 2 chú chó cũng rất yêu thương nhau. Lần nào con chó đực cũng đợi vợ ăn no, rồi mới ăn thức ăn thừa còn lại. Người ta phát hiện con chó đực cũng bị thương ở ngực, nhưng nó vẫn luôn bảo vệ vợ mình. Đối mặt với những người xa lạ, chúng có vẻ rất cảnh giác. Khi biết có nguy hiểm, chúng sẽ lập tức bỏ chạy. Ngay cả ông chú thường xuyên cho chúng ăn cũng không thể đến gần. Nhưng tại sao chúng lại cảnh giác với con người như vậy? Ông chú dẫn chúng tôi đến một bãi cỏ. Thì ra 2 chú chó đã có con với nhau. Những chú chó con còn chưa mở mắt, hạnh phúc nằm tựa vào nhau. Lúc đó chúng tôi mới biết, nhà của chúng ở trong đống cỏ khô cạnh nghĩa trang. Ngay sau đó, 2 chú chó xuất hiện trong khung hình. Chó mẹ lập tức chạy đi kiểm tra, xem chó con thế nào. Chó con biết mẹ đã trở về, lập tức chui vào lòng mẹ uống sữa. Còn chó bố thì ở bên ngoài canh chừng. Lúc này mọi người mới nhận ra, chúng bỏ chạy là để bảo vệ con mình. Chúng lựa chọn tách ra là để giảm thiểu khả năng cả hai cùng bị bắt, bởi vì ở nhà vẫn còn một đám chó con cần được chăm sóc. Vết thương của 2 chú chó rất đáng lo ngại, nếu không có ai cứu, chắc chúng không sống được lâu nữa. Ngày hôm sau, đội cứu hộ quyết định hành động ngay lập tức. Mọi người giăng lưới sắt gần nghĩa trang, định bẫy bằng thức ăn. Buổi chiều, 2 chú chó xuất hiện trong khung hình. Trực giác của chó hoang khiến chúng nhanh chóng nhận thấy nguy hiểm. Chúng luôn cẩn thận quan sát xung quanh lồng sắt, cuối cùng lựa chọn rời đi. Cuộc giải cứu đầu tiên kết thúc thất bại. 2 tiếng sau, chó mẹ quay lại. Có lẽ do không kiếm được thức ăn nào khác, sẽ không có sữa cho chó con bú, nên dù biết rõ có nguy hiểm, nó vẫn lao vào không chút do dự. Sau đó chó bố cũng đi theo. Lúc này cửa lồng đột nhiên đóng lại. 2 chú chó giật mình vì tiếng động lớn. Dưới sự an ủi của ông chú, chúng dần lấy lại bình tĩnh. 2 chú chó đã được giải cứu. Đôi mắt của mẹ chó nhìn xa xăm, chắc nó đang lo lắng cho những đứa con ở nhà. Dưới sự dẫn dắt của ông chú, đội cứu hộ đã tìm ra nơi ẩn náu của đàn chó con. Họ lấy từng con một ra, có thể thấy chúng đều được mẹ nuôi dưỡng rất tốt, trắng trẻo mập mạp. Có tất cả 6 con chó con, trông chúng thật là dễ thương. Vài giờ sau, cả gia đình chó hoang đã được đưa đến bệnh viện thú y gần đó. Bác sĩ phát hiện vết thương trên cổ chó mẹ đã mưng mủ nghiêm trọng, vì vậy lập tức cắt bỏ chiếc vòng cổ đã gây phiền phức cho nó trong thời gian dài. Giờ phút này cuối cùng nó cũng thoát khỏi cảm giác giam cầm. Sau khi xử lý vết thương cho chó mẹ, các bác sĩ liền kiểm tra tình trạng của chó bố. Thì ra là chân của nó bị một sợi dây thép gai trói chặt. Với sự giúp đỡ của bác sĩ, nó cũng nhanh chóng thoát khỏi sự trói buộc. Thông qua phân tích, tất cả chuyện này đều do con người gây ra. Thật khó mà tưởng tượng, mỗi ngày chúng phải chịu đựng nỗi đau lớn thế nào. Nhưng dù sao thì, chúng vẫn luôn cố gắng hết sức để chăm sóc con của mình. Có lẽ đó là bản năng của bậc cha mẹ, cho dù đau khổ và mệt mỏi tới đâu, chúng cũng mong muốn mang đến những điều tốt đẹp nhất cho con cái mình. Có lẽ ở bên nhau không bao giờ rời xa, kể cả lúc hoạn nạn, chính là tình yêu mà ai cũng mong ước. Cuối cùng, ông chú thường xuyên cho chúng ăn, đã quyết định nhận nuôi chúng. Từ đó cặp vợ chồng chó đã được sống một cuộc đời hạnh phúc bên nhau. Nhìn kỹ mà xem, chủ quầy rau này hóa ra lại là một con chó, biết rõ giá từng loại rau. Chị gái muốn mua dưa chuột, Mickey ra hiệu cho chị gái tự lấy đi. Chị gái vừa nhìn Mickey, vừa cẩn thận nhặt dưa chuột, sau đó bỏ tiền vào hộp. Mickey nhìn thấy số tiền đã chính xác, mới chấp nhận. Giao dịch hoàn tất trong sự vui vẻ. 2 bác gái bên cạnh vì muốn thử nó, cố tình bỏ tờ 100 vào để mua rau. Mickey quay đầu, ra hiệu cho bọn họ bỏ tiền vào hộp, rồi tự lấy lại tiền thừa. Sau đó nó luôn quan sát kỹ cả quá trình, không lừa được nó đâu. Tuy nhiên, người đàn ông ở bên nhìn thấy Mickey chỉ là một con chó, nên muốn lấy đồ mà không thèm trả tiền. Sau khi Mickey phát hiện ra, lập tức xủa người đàn ông, bảo anh ta mau trả tiền, hoặc là để rau lại. Mọi người xung quanh đều cảm thấy thật kỳ diệu, nhưng chủ quán bên cạnh lại nói điều này không có gì lạ. Tôi biết con chó này đã nhiều năm, nó vô cùng thông minh. Lúc này, bà chủ ăn trưa xong quay về, nhìn thấy những tờ tiền trong hộp, thưởng cho Mickey một cái xoa đầu, sau đó thuận lợi hoàn thành bàn giao công việc. Nhưng Mickey không nghỉ ngơi, mà ngay lập tức đi đến công việc tiếp theo. Chú thấy Mickey tới, nhiệt tình chào đón nó,
Thì ra ông chú này với bà chủ là vợ chồng. Ông chú không có ô che nắng, nên đã đeo kính râm cho Mickey. Mickey lại bắt đầu một nhiệm vụ canh gác mới. Để ông chú yên tâm đi ăn trưa, những người buôn bán xung quanh quyến rũ nó bằng đủ loại đồ ăn. Nhưng Mickey vẫn bất động, không rời vị trí, một con chó làm việc nghiêm túc có thể chịu được cám dỗ. Sau khi đóng cửa hàng, Mickey lại thuần thục nhảy lên xe của ông chú. Rồi đeo kính râm và mũ bảo hiểm đặc biệt, để đi theo chủ nhân giao hàng. Mickey vững vàng đứng ở phía trước, dáng vẻ vững chãi như một con chó già. Đột nhiên ông chú dừng lại nói, nó chắn mất tầm nhìn của ông ấy rồi. Mickey lập tức hiểu chuyện cúi đầu xuống. Sau khi đến nơi, ông chú dặn nó trông xe, để ông ấy có thể đi giao hàng. Mickey liền lập tức xốc lại tinh thần. Mặc dù đẹp trai đấy, nhưng vẫn hơi mệt, nó mỏi chân nên nằm xuống nghỉ ngơi một chút. Ông chú trở về thấy Mickey vẫn giữ nguyên vị trí, vui mừng đưa nó trở về nhà. Xe vừa về đến nhà, Mickey vội vã chạy xuống trước, thì ra trong nhà có một con chó con 2 tháng tuổi đang chờ nó. Đó là lý do tại sao nó phải làm việc chăm chỉ. Tất cả đều là vì con. Ông chú đưa chúng ra bờ biển, để chúng chơi đùa, mặc dù cuộc sống đầy khó khăn, nhưng nhìn thấy đứa con phát triển khỏe mạnh, Mickey cũng sẽ mỉm cười đối mặt mỗi ngày. Ông chú trước mặt đang nằm dưới gầm cầu thang, hơn nữa còn liên tục phát ra tiếng kêu kỳ lạ. Rốt cuộc ông ấy đang làm cái gì? Một tình nguyện viên tiến lên hỏi. Người đàn ông nói ông ấy đang xem liệu chúng đã mở mắt hay chưa. Dưới cầu thang tối đen, có 4 chú chó rất dễ thương. Hiện nay chúng vẫn chưa mở mắt. Chàng trai hỏi rằng chó mẹ đã đi đâu. Người đàn ông nói chắc chắn có mẹ vẫn ở gần đây. Nó sẽ không đi xa đâu. Ông chú chỉ cách đó không xa nói anh xem. Nó đang ngồi đó, chỉ thấy một con chó cái đang ngồi bên đường. Xa xa nhìn ông chú. Khi ông chú đến gần, chó cái nhanh chóng đứng dậy, tránh xa ông ấy. Ông ấy nói đây không phải là chó của ông ấy. Đây là một con chó hoang. Đã sống ở làng này 5 hay 6 năm rồi. Mọi người gọi nó là Mạnh Cô. Nhưng người đàn ông không thích con chó chút nào. Bởi vì con chó này đã con chó của ông ấy. Điều này làm anh chàng tình nguyện viên rất ngạc nhiên. Người đàn ông cho biết, Mạnh Cô vừa sinh con dưới cầu thang nhà mình. Khi con chó của ông ấy tiến lên ngồi cạnh nó, Mạnh Cô nghĩ nó sẽ làm hại con của mình. Nên nó con chó mà ông ấy nuôi được 5 năm. Mạnh Cô thường đến nhà ông, và ông ấy sẽ cho nó ăn. Vì vậy không ngờ rằng, con chó cái đi lạc này, thực sự sinh một đàn con dưới gầm cầu thang nhà ông ấy. Nhưng nó cũng đã giết con chó của ông ấy. Điều đó khiến ông chú rất căm ghét. Trong thâm tâm ông ấy vô cùng mâu thuẫn, không biết phải làm gì. Ông chú đã chuẩn bị thức ăn cho chó mẹ trong vườn. Nhưng Mạnh Cô rất cảnh giác với con người. Lần nào cũng đợi tới khi không còn ai cả, nó mới tiến lại ăn. Có lẽ nó cũng thấy có lỗi với người đàn ông. Sau bữa ăn vội vã, nó ngay lập tức đi cho con của mình ăn. Nhưng nếu bạn nhìn kỹ hơn, vòng cổ của con chó mẹ rất chặt. Chắc là con chó đeo nó khi nó còn nhỏ. Nhưng khi nó lớn lên, chiếc vòng cổ đó đã ăn sâu vào da thịt nó, khiến cho cổ của nó bị thương rất nặng. Và khi anh chàng tình nguyện tiến đến gần, con chó rất cẩn thận, đứng dậy và chạy thật xa. Người đàn ông nói đã từng nhờ người giúp đỡ, nhưng chưa bao giờ bắt được nó, để giúp nó cởi chiếc vòng cổ ra. Ông chú còn đặc biệt chuẩn bị cho chó mẹ thực phẩm bổ dưỡng. Ông ấy nói không phải vì lo lắng cho chó mẹ, mà vì lo lắng cho những chú chó con. Nó ăn xong mới có sữa cho chó bú. Ông chú vừa nói vừa rời khỏi nơi này. Ông ấy nói mặc dù rất ghét con chó này, nhưng trời càng ngày càng nóng. Vết thương ở cổ con chó càng ngày càng nghiêm trọng. Hơn nữa trông nó càng ngày càng mệt mỏi. Điều đó làm ông ấy lo lắng. Thế là các tình nguyện viên đặt một cái lồng bên cầu thang. Sau đó đem chó con phía dưới cầu thang tất cả đều lấy ra. Chúng đều rất mập mạp và đáng yêu. Một trong số chúng còn rất hung dữ, rất dễ thương. Các tình nguyện viên đã đưa tất cả những chú chó này nhốt vào trong lồng. Một lát sau chó mẹ đã quay trở lại. Mặc dù nó nhận thấy có điều gì đó không ổn, nhưng sau khi nghe thấy tiếng kêu của đàn con, nó không ngần ngại bước vào lồng. Các tình nguyện viên kéo dây thừng và đóng cửa lại. Con chó bị tiếng cửa sập làm hoảng sợ, trốn trong một góc trông có vẻ bối rối. Ông chú nhanh chóng tiến lên an ủi nó. Khi nó nghe thấy giọng nói của ông chú, liền trở nên rất yên tĩnh. Tình nguyện viên nói, cổ nó đang bắt đầu chảy máu, cần được đưa đến bệnh viện ngay lập tức. Sau khi đến bệnh viện, bác sĩ thú y nhanh chóng cắt vòng cổ của con chó. Cái vòng cổ đầy dịch mủ. Bác sĩ thú y cho biết chiếc vòng cổ đã chèn ép nó ấy rất nặng. Thế là bác sĩ đã nhanh chóng thực hiện ca phẫu thuật cho chó mẹ. Sau đó tiến hành băng bó. Bác sĩ thú y nói rằng vì cái vòng cổ của chó mẹ bị kẹt chặt, vậy nên vết thương trên cổ của nó không bao giờ lành. Vừa phẫu thuật xong, chó mẹ liền tiến tới cho con bú. Mà lúc này ông chú lại bận rộn, ở trong sân nhà mình, dọn dẹp sạch sẽ, và làm một cái chuồng chó cho đàn chó.
Ông chủ nói mặc dù trước đây rất ghét Mạnh cô, nhưng bây giờ, đã rất thông cảm cho nó. Sau khi Mạnh cô bị bỏ rơi, mặc dù cơ thể đang bị thương vẫn cố gắng cho con bú. Ông ấy muốn nhận nuôi mẹ con Mạnh cô, mong chó mẹ sớm bình phục, và về nhà với ông chú. Trả ơn cho lòng tốt của ông chú. Cảm ơn sự hỗ trợ của các bạn. Hẹn gặp lại.